Xin chào các anh em yêu âm nhạc trên mọi miền tổ quốc. Hôm nay tôi muốn giới thiệu cho anh em một đôi loa nữa nhé, một đôi loa Kenwood seri là KL3080. Đây là đôi loa mà có thương hiệu rất lâu đời mà nó lại là dòng xuất Mỹ bác nhá. Đôi loa là thùng vách là gỗ lạng, cao kích thước của nó là cao 57, rộng là 33 và sâu là 30. Đặc biệt là đôi loa này là lưới là y căng là bằng đồng, rất nặng. Đây, hôm nay em giới thiệu cho đôi loa, giới thiệu gần cho các bác xem là cái lưới đồng này. Còn thay lá tình vẫn chưa yên. Đôi loa này là có chiếc mắt vít ở các góc thôi nhá, nhưng mà đây là em đã tháo ra chiếc rồi để cho mắt đi lặn lại nhiều. Đây đôi loa lưới đồng rất nặng đấy. Đây kèn út đây. Ngày dài nhưng nhớ mình lưới đồng rất là đẹp. Đây là rất là đẹp. Là bấy nhiêu sầu, người đi hoa lá chết trong mùa nhớ. Đấy, hai cái như nhau. Người về lặng lẽ tình vẫn bơ vơ. Đấy, hôm trước hôm nay em giới thiệu cho các bác là đôi này là cũng là dòng xuất Mỹ. Thế đâm ra là đôi loa là 3 đường tiếng, nhưng mà nó là 4 loa. Ba đường tiếng bốn loa, bát của nó là bát 25, gân ngược và tẩm dầu. Đây nhá, đây các bác nhìn này này, đây này, gân ngược tẩm dầu này, đây, dầu đây, đây là về là qua thời gian là em phải bỏ ra dầu để dưỡng và cho nó mềm nên là tiếng rất hay. Đây hôm nọ là đôi này là cũng là rất là đẹp đấy, nhưng mà to là bôi vào quá đôi đi nó lại màu tự nhiên ra màu đen này. Đây chung, đây chung, chung cũng là trời chung dầu, chung dầu nhé bác nhé. Đấy, nếu mà là dòng loa mà sản xuất để chỉ sử dụng nội địa thôi thì nó là 3 đường tiếng nhưng chỉ có 3 loa thôi, nhưng mà riêng theo yêu cầu của riêng Mỹ thì là bây giờ là nó là phải là 4 loa và bao giờ nó cũng là sản xuất nó là phải là 2 tép. Đấy, nếu mà nó là của Nhật không thì nó chỉ có 1 tép thôi. Không, mà anh này là tép thì là tép giấy, tiếng thì rất là tí tách, mà đôi loa thì là Enico, từ Enico hết, là rất là mới, thùng vách này, này rất là dày. Đấy, các bác nhìn thùng vách rất dày. Đấy, này thừa số thì công suất của nó là 45W và 8 ohm. Đấy, dòng này mà nghe những cái dòng nhạc cổ các thứ thì nghe đầu cối đầu kiết thì là nghe này, cực kỳ hay, mượt mà. Đấy, các bác xem từ rất đều và đẹp. Đấy, xong là em test cho các bác nghe. Đấy, ghép rất hợp với cả con âm ly Pioneer SA710 các bác nhé. Người đi hoa lá trên trong mùa nhớ, người về lặng lẽ tình vẫn bơ vơ, thả rằng chôn kín mộng ước mai sau, quên đi cho hết một kiếp.
biết thương đau.